Anh nói đúng đấy. Kiếm thêm được chút nào hay chút nấy. Chẳng ai biết tình hình sau này sẽ ra sao. Ngành bây giờ hái ra tiền chưa chắc sau này vẫn vậy. Nên phải tranh thủ lúc còn làm được. Giữ nhiều tiền trong tay cũng không có hại gì. Đúng, mình cũng nghĩ như thế. Thẩm Tiểu Phi nhờ tới Thịnh Ngôn, lần trước bà ấy có hỏi mình về Đại Thánh Triều. Quyết định kể hết những gì mới tìm hiểu được cho bà ấy. Về chuyện lần trước bà hỏi tôi về Đại Thánh Triều ấy. Gần đây tôi có nghe ngóng được từ mấy vị giáo sư, có thêm khá nhiều thông tin mới. Trong đó có một điều quan trọng nhất, chính là về nguyên nhân sụp đổ của triều đại này. Nói đến đây, sắc mặt Thịnh Ngôn bỗng trở nên nghiêm túc. Chuyện này có thể liên quan tới mạng sống của Giang Hồng Nhạn. Cô không dám lơ là. Rốt cuộc là vì nguyên nhân gì? Khởi đầu là một trận hạn hán. Khởi đầu, nghĩa là sau đó còn xảy ra nhiều chuyện nghiêm trọng khác. Đúng vậy, dựa trên những cổ vật đã được khai quật, địa hình và khí hậu của triều đại này khá đặc thù. Thậm chí có thể nói là cực đoan. Một nửa đất đai khô cằn nghèo nàn, nửa còn lại thì sông ngòi chằng chịt. Hơn nữa quanh năm mưa rất nhiều. Khoảng 4-5 năm sau khi Thịnh Hành lên ngôi, đã xảy ra một trận đại hạn hán. Hoa màu ngoài đồng đều héo hèo cả. Rất nhiều người đã đăng xuất. Những người còn sống sót lại điên cuồng chạy sang phía bên kia. Kết quả là lại xảy ra một trận lũ lụt. Lại thêm bao nhiêu người đăng xuất. Sau đại nạn ắt có đại dịch. Vô số người đã ra đi trong trận ôn dịch đó. Đáng sợ hơn là ngay khi nhiều người nhiễm bệnh và đăng xuất, các nước thù địch lại khơi mào chiến tranh. Gần như chẳng tốn chút sức lực nào để trở thành kẻ chiến thắng sau cùng. Sau khi Thịnh Ngôn nghe thấy câu này, tim cô không khỏi đập nhanh hơn. Trận hạn hán đã khiến bao người bay màu. Dẫu có một phần sống sót, chạy sang phía bên kia rồi lại sẽ đăng xuất vì lũ lụt hoặc dịch bệnh. Dù cho không bị bay màu thì cũng có thể hẹo vì chiến tranh. Giang Hồng Nhạn hiện đang ở đó. Anh ấy liệu có gặp nguy hiểm không? Thẩm Tiểu Phi thở dài một tiếng. Thảm thật, nhưng đây là chuyện bất khả kháng rồi. Dẫu sao triều đại đó cũng khá lạc hậu. Hơn nữa giao thông và thông tin đều không phát triển. Một nơi xảy ra thiên tai, chưa chắc đã lập tức truyền tin ra ngoài được. Muốn cứu trợ những người dân đó cũng sẽ tiêu tốn rất nhiều thời gian. Nhiều người chưa kịp chờ cứu trợ đã ra đi rồi. Nên triều đại này tồn tại rất ngắn ngủi. Thịnh Ngôn ngẫm lại lời anh ta vừa nói, rồi chú ý đến một nhân vật trong đó. Ông vừa nói là tai họa xảy ra sau khi Thịnh Hành lên ngôi 4-5 năm đúng không? Nhưng thời gian này cũng chỉ là suy đoán. Cụ thể bao lâu chúng ta cũng không rõ được. Vậy về vị Thịnh Hành này ông biết được bao nhiêu? Thẩm Tiểu Phi mỉm cười. Sao thế? Bây giờ không chỉ hứng thú với triều đại đó, mà còn hứng thú với cả con người ở đó nữa à? Tất nhiên rồi, ông đã kể thì kể thêm chút đi. Thỏa mãn trí tò mò của tôi chút nào. Vị Thịnh Hành này là hoàng tử thứ tư. Trước khi ông ta đăng cơ, thực ra là người ít được mọi người kỳ vọng nhất. Vậy sao ông ta vẫn lên ngôi được? Triều đại này không theo lệ đích trưởng tử kế vị, mà là chọn một vị hoàng tử hiền tài để kế vị. Thịnh Hành suốt ngày ăn chơi lêu lổng, chẳng làm việc gì ra hồn. Các hoàng huynh đệ đều coi thường ông ta, cũng chưa bao giờ xem ông ta là một mối đe dọa. Sự thật thì sao? Nếu đã chọn một hoàng tử hiền tài lên ngôi, ông ta chắc chắn không đơn giản như vẻ ngoài đâu. Tranh đấu trong hoàng tộc chưa bao giờ dứt. Học vấn của ông ta thực ra rất cao, cũng thật lòng đặt bách tính ở trong tâm. Lão hoàng đế rất coi trọng ông ta, nhưng cuộc chiến giành ngai vàng quá khốc liệt. Ông ta đành phải ngụy trang thành một kẻ phế vật, để đám hoàng huynh đệ không thèm để ý đến mình. Như vậy sẽ không bị bọn họ nhắm vào nữa. Suốt nhiều năm liền, anh ấy đã chu du khắp mọi nơi trong Đại Thánh Triều. Đi đến đâu cũng đều làm việc thiện giúp dân. Ví dụ như trừng trị quan tham, tiêu diệt đám thổ phỉ. Nhưng những việc này đều được thực hiện bí mật. Có điều phụ thân anh ấy đều biết hết cả. Còn đám huynh đệ hoàng tộc của anh ấy đều nghĩ rằng anh ấy chỉ mải mê chơi bời, chưa từng thèm để tâm đến. Nếu không có lẽ anh đã không sống sót nổi tới lúc đăng cơ. Nghe chừng người này cũng khá tốt đấy chứ. Đúng vậy, nhưng tốt thôi thì chưa đủ. Những chuyện đang xảy ra cũng chẳng phải một mình anh ấy có thể kiểm soát được. Nếu chỉ là một trận hạn hán thì có lẽ còn dựa vào lương thực dự trữ mà cầm cự qua ngày. Ngặt nỗi sau đó lại xảy ra lũ lụt và dịch bệnh, cả chiến tranh nữa. Những thảm họa liên tiếp ập đến, căn bản là không thể xoay sở kịp. Thịnh Ngôn khẽ nhíu mày, trong lòng không ngừng suy nghĩ xem phải làm sao bây giờ. Xem ra thảm họa là điều không thể tránh khỏi. Phải làm thế nào mới bảo vệ được anh Hồng Nhạn đây? Thảm họa này liên quan đến sự ra đi của vô số người. Nhưng những người khác cô đều không quen biết, không có chút tình cảm nào. Người cô quan tâm nhất chính là anh Hồng Nhạn. Cô cũng hy vọng sẽ không có thiên tai, nhưng
Nhưng giờ đây hai người ở hai thời không khác biệt. Có vẻ như cô không giúp được gì nhiều. Thẩm Tiểu Phi thấy sắc mặt cô có chút nặng nề. Sao vậy? Nghe xong mà tâm trạng không tốt à? Đây đều là chuyện của mấy ngàn năm trước rồi. Triều đại nào mà chẳng có thiên tai. Ngay cả xã hội bây giờ cũng vậy thôi. Đừng suy nghĩ nhiều quá. Thịnh Ngôn cố ý thả lỏng nét mặt. Không có gì đâu, tôi chỉ thấy đối mặt với thiên tai và chiến tranh, những người dân thường như chúng ta thật sự quá nhỏ bé. Đúng vậy, dù khoa học kỹ thuật có tiên tiến đến đâu, cũng không thể ngăn cản được thiên tai xảy ra. Thành phố Ninh cũng khá tốt, hiếm khi xảy ra thảm họa gì. Nên chúng ta cứ tận hưởng hiện tại đi. Cứ vui vẻ mà sống tốt mỗi ngày thôi. Sau khi về đến nhà, Thịnh Ngôn gần như lập tức lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn cho anh Hồng Nhạn, kể lại toàn bộ sự việc cho anh ấy biết. Hiện tại những gì em biết chỉ có bấy nhiêu. Nạn hạn hán xảy ra sau khi thịnh hành, lên ngôi được khoảng 4-5 năm. Người ngồi trên ngai vàng bây giờ chưa phải thịnh hành. Nhưng cụ thể khi nào hoàng đế thoái vị, em cũng không rõ nữa. Vậy nên gần đây chúng ta phải mau nghĩ cách. Đợi đến khi thịnh hành thực sự lên ngôi, thời gian còn lại của chúng ta sẽ không nhiều. Ngôn Ngôn à, kết hợp những tin tức em vừa nói, anh bỗng nhiên nghĩ ra một ý này. Nếu Đại Thánh Triều hiện nay một bên hạn hán, bên kia lại dễ bị lũ lụt, anh đang nghĩ nếu chúng ta làm một đại công trình, dẫn nước từ phía đông sang phía tây, liệu có thể xoa dịu được tình hình cả hai bên không? Như vậy hạn hán và lũ lụt sẽ khó xảy ra hơn. Dịch bệnh cũng sẽ không còn, quân địch cũng chẳng thể thừa cơ xâm lược. Về lý thuyết thì hoàn toàn khả thi. Nhưng công trình này chắc chắn rất lớn, không thể nào xong trong một sớm một chiều được. Hiện giờ chúng ta chưa thể xác định hoàng đế khi nào thì sẽ thoái vị. Thời gian có lẽ không đủ đâu. Hơn nữa bây giờ anh chỉ là một thường dân, chắc là không tiếp cận được với quan lại đâu. Dù có ý tưởng này đi chăng nữa, anh cũng chẳng có cách nào để nói cho họ. Mà kể cả còn nói cho họ đi nữa, chưa chắc họ đã chịu làm theo đâu. Anh thấy em nói cũng đúng. Hay là anh cứ mặc kệ hết cho rồi, để lịch sử cứ diễn ra theo đúng những gì nó vốn có. Không được, em muốn anh phải sống thật tốt. Dù vĩnh viễn không thể quay về bên em cũng không sao. Em chỉ cần anh được bình an vô sự thôi. So với việc anh Hồng Nhạn bị đăng xuất, được trò chuyện cùng anh thế này cô cũng mãn nguyện rồi. Nhưng Ngôn Ngôn này, em đã bao giờ nghĩ đến chưa? Đại Thánh Triều cách thời đại chúng ta đang sống đến mấy nghìn năm. Bất kỳ chuyện gì xảy ra ở chỗ anh lúc này đều có thể gây ra ảnh hưởng cực lớn đến toàn bộ tiến trình lịch sử, thậm chí khiến vô số người biến mất, bao gồm cả em và con nữa. Thịnh Ngôn nhìn thấy tin nhắn này xong, chỉ cảm thấy toàn thân lạnh toát. Góc độ này là điều cô ấy chưa từng nghĩ tới. Giang Hồng Nhạn nói không sai. Đại Thánh Triều cách đây mấy nghìn năm, triều đại đó sụp đổ, sẽ lại có một triều đại mới thay thế. Phát triển qua từng thế hệ, mới có xã hội hiện đại như bây giờ. Nếu triều đại của anh có sự thay đổi, rất có thể sẽ khiến mấy nghìn năm qua, vô số người phải ra đi. Nghĩ đến đây mồ hôi trên trán cô túa ra. Cô muốn Giang Hồng Nhạn được sống. Nhưng nếu cái giá để anh được sống là khiến nhiều người hơn phải ra đi, liệu cô có thể thanh thản được không? Thịnh Ngôn nhíu mày, mệt mỏi tựa vào ghế sofa. Suy nghĩ hồi lâu, cô lại nghĩ ra một điểm không đúng. Ý nghĩ vừa nãy của anh có một vấn đề. Chúng ta hiện không ở trên cùng một dòng thời gian, tương đương với hai thế giới song song. Xã hội hiện đại và triều đại anh đang ở đang vận hành song song với nhau. Nên em nghĩ là dù anh có can thiệp vào sự tồn vong của triều đại đó, cũng không ảnh hưởng đến chỗ em đâu. Anh nói hình như cũng có lý. Nếu ở trên cùng một dòng thời gian, thì tất cả mọi người ở chỗ anh có lẽ đều không tồn tại nữa. Đúng vậy. Hơn nữa cả người anh đã xuyên đến thế giới đó, đã coi như là can thiệp vào vận mệnh của triều đại đó rồi. Trong tiểu thuyết thường thấy nhân vật chính sau khi đăng xuất lại trọng sinh ở một thế giới song song khác. Có lẽ sau khi Đại Thánh Triều sụp đổ, cũng đã đến một thế giới song song nào đó. Anh đột nhiên xuyên không, còn biết trước được những chuyện này. Có lẽ cũng không phải là ngẫu nhiên, mà là trong bóng tối có sức mạnh nào đó đang sắp đặt. Chính là để tránh được kiếp nạn đó. Nếu thật sự không thể thay đổi vận mệnh, thì dù anh có làm gì cũng vô ích. Chuyện gì đến nhất định sẽ đến. Nếu có thể thay đổi, thì chứng tỏ là thay đổi được. Nghe em nói xong anh thấy nhẹ lòng hẳn ra. Cho nên anh nhất định phải dốc hết sức để sống tiếp. Em và con đều rất nhớ anh. Anh sẽ làm thế. Giang Hồng Nhạn siết chặt chiếc điện thoại trong tay. Anh sẽ nỗ lực sống tiếp. Anh vẫn muốn gặp lại vợ và con gái, dựa vào kiến thức và những gì thấy được ở thế giới đó. Giang Hồng Nhạn xác định rằng việc điều hướng nước từ phía đông sang phía tây là khả thi. Thế giới đó cũng từng làm như vậy, vì thế hoàn toàn có thể tham khảo theo. Nhưng mà hiện tại anh chỉ là một thường dân thấp cổ bé họng,
không thể tiếp xúc với những vị quan viên đó. Người duy nhất có thể giúp anh kết nối với quan phủ chính là Triệu Long. Thế nhưng Triệu Long cũng chỉ là một sai dịch bình thường, chưa chắc đã giúp được việc này. Ngày hôm đó, sau khi mang đống giấy thịnh ngôn đã in đến tiệm sách, Giang Hồng Nhạn thẫn thờ bước đi trên phố. Một lần nữa anh lại nghe thấy giọng nói quen thuộc. Giang huynh đệ, lại gặp cậu rồi. Anh chẳng cần quay đầu lại. Nghe giọng nói hào sảng này là biết ngay Triệu Long. Sau khi gặp mặt, Giang Hồng Nhạn nhận thấy bên cạnh anh ta còn có một nha dịch trẻ tuổi. Triệu đại ca, thật khéo quá. Lại gặp nhau rồi. Đúng vậy, thật khéo. Vừa mới làm xong một công chuyện. Cùng tôi đến Trà Lâu lần trước uống chén trà đi. Được, Giang Hồng Nhạn sảng khoái đồng ý. Tầng 2 tương đối yên tĩnh. Sau khi cả ba người ngồi xuống, có thể nhìn thấy tiên sinh kể chuyện ở tầng 1. Nhưng người bên dưới không nhìn thấy họ. Triệu đại ca, vị bên cạnh anh là... Xích nữa thì quên, vị này là Lăng Phong. Người mới đến, đừng thấy cậu ấy trẻ tuổi mà võ công cao cường lắm đấy. Lăng Phong vẻ mặt khiêm tốn. Triệu đại ca quá khen rồi. Triệu Long lại giới thiệu Giang Hồng Nhạn với Lăng Phong. Vị này là Giang Hồng Nhạn, huynh đệ tốt của tôi. Lần trước cậu ấy đã cứu mạng con trai tôi. Lăng Phong quan sát người trước mặt. Giang huynh đệ là đại phu sao? Không phải, tôi chỉ học theo cách trong sách thôi. Tình cờ gặp gia đình Triệu đại ca nên mới ra tay giúp một chút thôi. Triệu Long lộ vẻ tán thưởng. Thế mới nói con người ta vẫn nên đọc sách nhiều vào. Lúc dầu sôi lửa bỏng mới thấy nó cứu mạng được đấy. Chứ cái hạng thô kệch như tôi thì chỉ biết cuống cuồng lên thôi. Mỗi người đều có một thế mạnh riêng mà. Triệu đại ca được làm việc ở nha môn đã là rất cừu rồi. Có người còn chẳng có việc mà làm kia kìa. Cũng đúng. Ít nhất cả nhà đủ ăn đủ mặc là không thành vấn đề. Nhưng thỉnh thoảng có vài nhiệm vụ cũng phiền lắm. Triệu đại ca dạo này đang bận việc gì vậy? Hesi, còn không phải là vì vị tứ hoàng tử đó sao? Nói đến đây, Triệu Long lập tức cảnh giác nhìn quanh bốn phía. Xác định không có ai khác mới tiếp tục lên tiếng. Huyện lệnh họ Hứa vừa nhận được tin. Tứ hoàng tử Thịnh Hành sắp đến huyện Thanh Tùng của chúng ta rồi. Nên bảo bọn tôi phải sắp xếp chu đáo. Nghe có vẻ là một nhiệm vụ béo bở đấy chứ. Béo bở cái nỗi gì, ta chẳng muốn làm việc cho hắn đâu. Tính cách của Triệu Long vốn là vậy. Phóng khoáng, không chút tâm cơ, ăn nói cũng rất thẳng thắn. Ngay từ ngày đầu gặp mặt, Giang Hồng Nhạn đã nhận ra rồi. Tại sao vậy? Sớm đã nghe danh vị tứ hoàng tử này chỉ là một kẻ vô dụng. Suốt ngày ăn no dẫn mỡ chẳng làm gì nên hồn. Mẹ nó, chỉ giỏi đi ngao du sơn thủy khắp nơi thôi. Sinh ra trong nhà đế vương từ nhỏ, hưởng vinh hoa phú quý, vậy mà chẳng bao giờ nghĩ đến chuyện làm việc gì có ích cho dân. Đất nước thì hạn hán, lũ lụt xảy ra liên miên, hắn chẳng thèm bận tâm chút nào. Chỉ biết có ăn chơi lêu lổng thôi. Nếu có thể nghĩ ra cách giải quyết thỏa đáng, thì cũng giúp cuộc sống của người dân dễ thở hơn một chút, tránh được nỗi khổ của thiên tai. Hắn là hạng người như vậy sao? Phải, trong triều chẳng ai là không biết cả. Sau này lão hoàng đế truyền ngôi chắc chắn không có phần hắn. Lăng Phong ngồi ngay bên cạnh lặng lẽ lắng nghe, không hề lên tiếng, cũng chẳng có biểu cảm gì. Đột nhiên nhắc tới vấn đề này, Giang Hồng Nhạn bèn trò chuyện với anh ta vài câu. Liệu có khả năng chuyện hạn hán và lũ lụt? Nhưng vấn đề đó không phải chỉ dựa vào sức một mình hắn là giải quyết được. Thiên tai một khi đã xảy ra, ta nghĩ chẳng ai có thể ngăn cản nổi. Tuy nhiên về chuyện này tôi lại có chút ý kiến. Nếu có thể thực hiện được, có lẽ sẽ giảm thiểu tối đa hạn hán và lũ lụt xảy ra. Trong mắt Lâm Phong lóe lên sự tò mò. Giang huynh có ý tưởng gì hay sao? Chi bằng nói cho chúng tôi nghe với. Tôi cũng giống như Triệu đại ca, chẳng học hành được bao nhiêu. Thật sự chưa từng nghĩ có cách nào để ngăn chặn thiên tai. Tôi luôn cảm thấy chuyện này không phải sức người có thể can thiệp. Triệu Long cũng lên tiếng phụ họa. Thật sự có cách sao? Tôi thấy không khả quan lắm. Trừ khi thần linh giáng thế. Chúng ta đều biết phía đông nhiều nước, cứ đến mùa mưa là dễ xảy ra lũ lụt. Còn phía tây lại khô hạn nghèo nàn. Nếu có thể đào mương dẫn nước, đưa nước từ phía đông sang phía tây, vừa có thể giảm bớt lũ lụt ở phía đông, vừa giải quyết được vấn đề hạn hán ở phía tây. Triệu Long nghe xong bỗng cười lớn. Giang huynh à, cậu đang nói mơ đấy à? Cậu có biết Thánh quốc rộng lớn thế nào không? Thật sự làm như cậu nói là đào mương dẫn nước. Tình trạng đó gần như là đào xuyên cả Thánh quốc rồi. Chuyện lớn như vậy phải tốn bao nhiêu thời gian? 3 năm 5 năm em là không đủ. Thậm chí cần tới 10 mấy 20 năm. Lâm Phong cũng có cùng suy nghĩ đó. Đúng vậy Giang huynh. Thánh quốc quá rộng lớn. Chuyện dẫn nước từ đông sang tây này tốn thời gian và cũng cần rất nhiều nhân lực. Không phải ngày một ngày hai mà xong được. Có khi chưa kịp hoàn thành thì lũ lụt hay hạn hán lại ập đến rồi. Giang Hồng Nhạn dĩ nhiên biết công trình này rất tốn thời gian. Anh nhớ tới công trình này ở thế giới kia cũng đã tiêu tốn rất nhiều năm. 10-20 năm tuy lâu dài,
Nhưng nếu đặt vào dòng chảy lịch sử, chẳng qua cũng chỉ như một cái chớp mắt, trận hạn hán vài năm trước. Rất nhiều người đã ra đi. Nếu nó lại xảy ra lần nữa, hậu quả thật khó lường. Quan trọng là nếu kẻ địch thừa cơ xâm lược, sẽ cực kỳ bất lợi cho chúng ta. Chuyện này tuy tốn thời gian, nhưng mang lại lợi ích rất lớn. Một khi hoàn thành, mấy trăm năm sau thậm chí lâu hơn nữa, đều không cần lo lắng vấn đề hạn hán hay lũ lụt nữa. So sánh như vậy, 10-20 năm liệu có còn lâu không? Triệu Long nghe xong bỗng nhiên im lặng. Lăng Phong cũng y hệt như vậy. Một lúc sau, cả hai mới bừng tỉnh lại. Lăng Phong lộ vẻ tán thưởng. Giang huynh, nghe cậu nói như vậy, tôi thấy 10-20 năm này chẳng đáng là bao. Đại thánh triều ta lũ lụt chiến miên. Nếu chuyện cậu nói thực sự hoàn thành, tôi nghĩ sau này cơ hội xảy ra lũ lụt sẽ nhỏ đi rất nhiều. Cũng có thể tránh cho nhiều dân lành gặp nạn, càng không cho địch quốc có cơ hội xuất quân. Triệu Long cũng gật đầu, đồng ý với lời anh ấy nói. Nói cũng đúng thôi. Vừa rồi mới nghe chuyện này, điều đầu tiên tôi nghĩ đến là không thể nào. Nhưng suy nghĩ kỹ lại, cũng chẳng có gì là không thể. Việc lớn thế này chắc chắn cần nhiều người tham gia, cũng có thể mang lại cơ hội kiếm tiền cho dân chúng, giúp họ dựa vào sức mình để được ấm no. Hiện giờ biết bao nhiêu người đang rảnh rỗi không có việc làm. Quan trọng nhất là sau này hạn hán lũ lụt giảm bớt, thật là lợi quốc lợi dân. Đều là việc tốt cả. Giang huynh, sao cậu lại nghĩ ra cách này vậy? Gần đây tôi vẫn luôn giúp tiệm sách chép sách. Trong quá trình đó cũng đọc rất nhiều sách. Đọc nhiều rồi tự nhiên nghĩ ra thôi. Lăng Phong càng thêm tò mò về anh. Không có ác ý, chỉ là vì sự tán thưởng. Có thể thấy rằng Giang huynh là một người có học thức. Người có học thì lúc nào cũng nhiều ý tưởng. Giang Hồng Nhạn phủ nhận một cách hổ thẹn. Tôi không phải người học cao hiểu rộng gì đâu. Triệu Long xen ngang một câu. Cậu ấy hả? Trước đây là một nhà sư, đã đọc qua không ít kinh sách, nên nhiều ý tưởng cũng là chuyện thường. Lâm Phong càng thêm tò mò. Chẳng phải hòa thượng nên tụng kinh nghiệm Phật sao? Sao lại ở đây ăn đồ mặn với Triệu đại ca thế này? Không làm hòa thượng được nữa rồi. Giờ tôi chỉ là một dân thường thôi. Lâm Phong mỉm cười. Triệu Long gật đầu đồng tình. Đúng là như vậy. Hòa thượng cũng chẳng dễ làm gì cho cam. Quy tắc nhiều quá mà. Làm người thì cứ phải uống rượu lớn ăn thịt to. Không ăn thịt thì lấy đâu ra sức mà làm việc. Làm người phàm cũng tốt. Tụng kinh bái Phật căn bản chẳng có ích gì. Mỗi lần thiên tai loạn lạc xảy ra, người ra đi nằm la liệt khắp nơi, chẳng thấy thần Phật nào xuống cứu giúp dân lành. Lâm Tông thấy lời Triệu Long nói cũng không sai. Trong miếu nhang khói không dứt, nhưng tai ương thì chẳng bớt chút nào. Nhắc đến chuyện này, Giang huynh trước đây là hòa thượng, vậy huynh có tin vào thần Phật không? Triệu Long khẳng định chắc nịch. Chắc chắn là không tin rồi. Nếu không thì đã chẳng ăn thịt thế này. Giang Hồng Nhạn gật đầu. Đương nhiên là tôi tin. Triệu Long bỗng thấy ngạc nhiên. Huynh tin mà không sợ thần linh trừng phạt sao? Lâm Phong cũng khó hiểu. Tôi cũng có thắc mắc này. Nếu huynh đã tin, tại sao lại còn hàm ăn đồ mặn? Không sợ thần linh của trách sao? Còn một thắc mắc nữa, cũng giống như Triệu đại ca vậy. Nếu đã có thần, tại sao khi bách tính khổ cực vì tai ương, lại chưa từng thấy thần Phật giáng thế, giúp nhân dân vượt qua hoạn nạn? Thần mà tôi nói đến có lẽ không giống với những bức tượng mà dân chúng vẫn bái lại. Vậy Giang huynh nghĩ thần linh là như thế nào? Thần linh nhìn xuống chúng sinh, cũng như người phàm nhìn xuống lũ kiến. Từ trước đến nay, tôi chưa từng thấy ai xây nhà hay cho kiến ăn bao giờ. Nhưng kẻ vì ghét bỏ mà tùy ý dẫm đạp chúng thì lại có không ít đâu. Cho nên nếu thật sự có thần linh, tôi nghĩ ngài ấy nhất định sẽ để mọi chúng sinh được sinh trưởng và phát triển tự nhiên theo bản tính, mà không dùng sự thiên vị cá nhân hay cái gọi là thiện ác để can thiệp vào. Mưng thú hay cỏ cây đều là sinh mạng. Ngài ấy nên thiên vị bên nào đây? Triệu Long không hiểu nổi mấy lời này. Lâm Phong nghe vậy lại thấy khá thú vị. Đột nhiên cảm thấy nhãn quan của Giang huynh đệ cao hơn hẳn kẻ phàm phu như tôi. Từ trước đến nay, tôi luôn cho rằng thần linh là phải giúp đỡ con người. Nhưng nghe cậu nói như vậy, cũng rất, sinh lão bệnh tử là chuyện thường tình ở thế gian. Dù nhìn có vẻ tàn khốc, nhưng lại có sự cân bằng riêng. Nếu thần thực sự ra tay can thiệp, có lẽ sẽ mang lại những thảm họa khác. Giang Hồng Nhạn khẽ gật đầu. Đó chính là ý mà tôi muốn nói. Nhưng mà Giang huynh đệ, nếu lúc nãy cậu nói phát triển tự nhiên theo bản tính, vậy việc dẫn nước từ đông sang tây có tính là làm trái không? Không tính. Vì sao ư? Phía tây vốn dĩ khô hạn, còn phía đông lại thường xuyên lũ lụt. Dẫn nước như vậy thay đổi lớn quá, liệu còn có thể gọi là thuận theo tự nhiên không?
Bởi vì chúng ta là con người, biết rõ tai ương xảy ra liên miên thì phải nghĩ cách để hạn chế tối đa. Đó cũng là bản tính của con người, dĩ nhiên không tính là làm trái. Lâm Phong bừng tỉnh đại ngộ. Nghe lời Giang huynh đệ nói khiến tôi như được khai sáng. Tôi cũng chỉ là nghe Triệu đại ca vừa nhắc đến chuyện của tứ hoàng tử, nên nói bừa vài câu mà thôi. Đêm xuống, một nam tử mặc bộ y phục bình thường đang đứng bên cửa sổ, miếng ngọc bội bên hông, trông thật trong trẻo dưới ánh trăng. Lăng Phong nhanh chóng tiến vào phòng, chắp tay, điện hạ, tình hình thế nào rồi? Theo như những gì thuộc hạ điều tra mấy ngày qua, tên chi huyện họ Từ này rất có thể đã cấu kết với băng nhóm phỉ tặc kia. Thuộc hạ đã tận mắt thấy có một tên đại hán vạm vỡ mặt đầy sẹo đến tìm hắn. Hắn có vẻ rất sợ bị người khác bắt gặp, nên đã lén lút gặp mặt, tránh né tất cả mọi người. Dù không rõ bọn họ đã nói gì với nhau, nhưng thuộc hạ đã bám theo gã đó ngay khi hắn rời đi, cho đến tận khu vực gần Hắc Hùng trại. Thịnh Hành ngồi xuống, tức giận đập mạnh xuống bàn. Ta đã biết ngay bọn phỉ này lộng hành như vậy, chắc chắn là có kẻ đã dung túng. Tên huyện lệnh họ Từ này rất có thể đã nhận lợi lộc từ lũ phỉ đó, nên khi Hắc Hùng trại liên tục cướp bóc dân lành, hắn mới mắt nhắm mắt mở cho qua. Việc này người tiếp tục điều tra đi, đừng để bớt dây động rừng. Xem thử còn quan viên nào liên quan đến chuyện này nữa. Ngươi lui ra đi. Còn một chuyện nữa. Lâm Phong ngập ngừng muốn nói lại thôi. Thịnh Hành liếc nhìn hắn một cái. Theo ta bao nhiêu năm nay rồi? Từ khi nào mà học được thói ấp úng thế hả? Có gì thì nói thẳng ra. Thuộc hạ có quen biết một người. Người này tên là Giang Hồng Nhạn. Hôm nay thuộc hạ cùng một nha dịch đã uống trà cùng huynh ấy. Khi bàn về chuyện hạn hán lũ lụt của Thành Quốc, thuộc hạ thấy ý kiến của huynh ấy rất có lý. Thịnh Hành bỗng thấy hứng thú. Thành Quốc bị thiên tai bủa vây, không phải chuyện ngày một ngày hai. Ngài ấy cũng luôn để tâm đến chuyện này, nhưng mãi vẫn chưa tìm ra cách nào ổn thỏa. Lăng Phong đem lời của Giang Hồng Nhạn kể lại không thiếu một chữ cho chủ tử mình. Điện hạ, thuộc hạ thấy cách này khả thi. Nếu thực sự làm được, sẽ mang lại trăm lợi mà không một hại cho Thành Quốc. Nếu Hoàng thượng biết ngài lao tâm khổ tứ vì nước, luôn đặt bá tánh ở trong lòng, chắc chắn người cũng sẽ thấy vui mừng. Thành Quốc xưa nay trọng người tài chứ không trọng tuổi tác. Sau này khi hoàng đế thoái vị, trong các hoàng tử ai có năng lực người đó sẽ ngồi lên ngai vàng. Nếu nhờ kế sách này mà nhận được sự coi trọng, thì ngôi vị tương lai rất có thể sẽ thuộc về ngài. Lâm Phong nói không phải vì chuyện kế vị sau này, bản thân cũng được hưởng lây. Chỉ là phận thuộc hạ phải lo cho chủ tử. Bất cứ điều gì có lợi đều phải bẩm báo. Thịnh Hành nghe xong, suy nghĩ hồi lâu, thấy cách này cũng khả thi. Dù tốn nhiều thời gian, nhưng về lâu dài chỉ có lợi. Giang Hồng Nhạn là người thế nào? Nghe nói trước kia là hòa thượng, vì ham ăn mặn nên bị buộc phải hoàn tục, nay đang chết sách thuê để kiếm sống. Tuy mới quen không lâu, nhưng có thể thấy là người lương thiện và có những suy nghĩ rất độc đáo. Thịnh Hành hiểu ra, nhèo mắt lại. Thú vị đấy. Vậy ý của điện hạ là việc ở trại Hắc Hùng người cứ tiếp tục tra. Ta sẽ về Hoàng Thành một chuyến. Ở đây nếu có chuyện gì, ngươi hãy tùy cơ ứng biến. Nhanh lên, nhanh lên. Chậm chân là hết cơ hội đó. Chắc không đến mức đó đâu. Đừng vội vàng quá. Hiện giờ nhiều người còn chưa biết đâu. Trên đường phố, hàng chục nam nhân cùng nhau chạy về phía trước. Họ chạy rất nhanh. Giang Hồng Nhạn tò mò nhìn họ, không biết họ định đi làm gì. Một lúc sau, lại có thêm vài người nữa vội vã chạy theo hướng đó. Anh không kìm được lòng hiếu kỳ, khẽ đưa tay ra, muốn hỏi mấy vị đại ca. Tôi thấy nhiều người đang vội vã, đều chạy về phía trước. Có chuyện gì xảy ra vậy? Cậu vẫn chưa biết sao? Gần đây có chuyện lớn xảy ra. Quan phủ đang tuyển người để chuẩn bị đào mương dẫn nước. Vừa có tiền công, lại còn được giảm thuế. Một ngày bao 3 bữa cơm. Rất nhiều người muốn đi. Muộn một chút có khi chẳng còn cơ hội đâu. Giang Hồng Nhạn ngẩn người. Khơi mương đào kênh. Đúng vậy. Phía đông của Thành Quốc chẳng phải thường xuyên bị lũ lụt sao? Còn phía tây lại hay xảy ra hạn hán. Một khi thiên tai xảy ra, rất nhiều người sẽ đăng xuất. Cũng không biết là ai đã nghĩ ra cách quyết định đào kênh từ đông sang tây, để dẫn nước từ phía đông về phía tây. Như vậy sau này tai họa sẽ giảm đi rất nhiều. Giang Hồng Nhạn nghe vậy thì tim đập thình thịch. Trước đó anh vẫn còn đang nghĩ về chuyện này, không ngờ lại được thực hiện nhanh như vậy. Chuyện từ bao giờ vậy?
Ngay gần đây thôi, cáo thị vừa dán lên. Rất nhiều người đã đi đăng ký tên rồi. Chỉ riêng 2 điều khoản giảm thuế và bao ăn đã đủ để mọi người tranh nhau đi rồi. Huống hồ còn có công trạng nữa. Bây giờ bao nhiêu người không tìm được việc làm. Có chuyện tốt như thế này, mọi người đương nhiên là sẵn lòng rồi. Đúng thế, hơn nữa đại sự này một khi hoàn thành, đối với bách tính chúng ta cũng có lợi ích rất lớn. Sau này có lẽ không còn phải chịu cảnh lũ lụt và hạn hán quấy rầy nữa. Khóe môi Giang Hồng Nhạn chợt nở một nụ cười. Đúng là chuyện tốt thật. Thế sao cậu còn chưa nhanh chân lên? Chúng tôi cũng phải mau chóng đi thôi. Không rảnh đứng đây nói phép với cậu đâu. Đi thôi, lỡ muộn một chút người ta không tuyển nữa. Thì tụi mình thiệt à? Mấy người đó sau khi nói xong những lời này, lại vội vội vàng vàng rời đi. Giang Hồng Nhạn tâm trạng rất tốt. Sau khi về nhà liền đóng chặt cửa, lập tức gửi tin nhắn cho Thịnh Ngôn. Ngôn, bên anh vừa có một chuyện tốt. Quan phủ đang chiêu mộ rất nhiều người để chuẩn bị cho việc dẫn nước từ Đông sang Tây đó. Nhanh vậy sao? Lúc trước chúng ta vẫn còn đang nói về chuyện này. Mới có bấy lâu mà họ đã quyết định đào rồi. Chắc là vẫn chưa bắt đầu đâu. Hiện tại chỉ đang ở giai đoạn chuẩn bị. Trước khi khởi công chắc chắn phải tiến hành khảo sát địa hình. Còn nhiều việc phải chuẩn bị lắm. Có phải anh đã tìm cách góp ý cho họ không? Vì theo tiến trình lịch sử, họ vốn dĩ không nghĩ tới điều này, cho nên mới dẫn đến thiên tai xảy ra, vương triều sụp đổ. Nhắc đến đây, Giang Hồng Nhạn bỗng nhớ lại hôm đó với Triệu Long và cuộc trò chuyện với Lâm Phong. Giang Hồng Nhạn không kìm được mà nghĩ đến Lâm Phong. Anh luôn cảm thấy người này có lẽ không phải hạng thường. Rất có thể vị nha tử này chính là người mà Thịnh Hành cài cắm vào nha môn. Mục đích là để điều tra huyện Thanh Tùng, xem có quan lại tham nhũng hay không. Có thể liên quan đến anh một chút. Vì lúc trước, khi uống trà với vị đại ca nha tử đó, anh có lỡ miệng nhắc tới. Có lẽ họ đã kể chuyện này ra ngoài. Nhưng dù là ai nói ra đi nữa, chỉ cần việc này được thực hiện, thì đối với chúng ta đều là chuyện tốt. Làm được như vậy thì tốt quá rồi. Nhưng bây giờ em hơi lo về tiến độ thi công. Công trình lớn thế này, chắc chắn phải mất nhiều năm mới xong. Lỡ như trong lúc đó xảy ra thiên tai, có lẽ vẫn sẽ có người ra đi. Chỉ cần có chuẩn bị, thì vẫn tốt hơn là không làm gì. Cả công trình này, có lẽ phải mất 10 hay 20 năm mới xong. Nhưng cứ qua thêm một ngày, dù chỉ là đào thêm được 1 mét, thì khả năng xảy ra thiên tai sẽ giảm đi một phần. Hơn nữa người trong hoàng tộc cũng biết, nơi này dễ xảy ra hạn hán và lũ lụt. Để tránh cho bách tính gặp nạn, họ chắc chắn sẽ đẩy nhanh tiến độ, cố gắng rút ngắn thời gian thi công. Cũng đúng, nghe chuyện này em cũng thấy nhẹ lòng hơn nhiều. Lão hoàng đế hiện giờ vẫn chưa thoái vị, vẫn còn thời gian để mọi người cùng làm. Em nghĩ mỗi ngày đều sẽ có tiến triển. Như vậy có thể hạn chế tối đa thiên tai. Anh và những người dân đó đều có thể bình an mà sống tiếp. Đúng vậy, bách tính sẽ được an cư lạc nghiệp. Đối với cả đất nước mà nói đều là chuyện tốt. Chỉ cần không xảy ra thiên tai gì, kẻ địch cũng sẽ không dám manh động. Chỉ cần có thể sống yên ổn, thì sẽ có hy vọng gia đình được đoàn tụ. Chỉ là không biết ngày đoàn viên bao giờ mới tới.